Xin chào các bạn, hôm nay thì Dương sẽ giới thiệu với các bạn một quyển sách mà Dương đã muốn làm review ngay từ khi bắt đầu cái series In Bed with Dương này. Và quyển sách này Dương nghĩ là những cái bạn nào yêu thích hội họa lẫn các bạn mà yêu thích nhiếp ảnh đều có thể sẽ muốn xem, bởi vì nó không chỉ đẹp về mặt hình ảnh mà nó còn có khả năng đưa các bạn du hành vượt thời gian trở về quá khứ và đi qua các cái châu lục khác nhau trên trái đất. Dành cho bạn nào lần đầu mới xem video của Dương thì kênh của Dương thường chia sẻ những cái nội dung về các cái chuyến đi xem triển lãm nghệ thuật trong và ngoài nước của mình, những cái chuyến ghé thăm nhà và studio của những người bạn nghệ sĩ, hoặc là những nơi có trưng bày những cái tác phẩm nghệ thuật thú vị. Ngoài ra thì Dương cũng hay chia sẻ những review về những quyển artbook mà mình yêu thích. Và cái quyển sách hôm nay mà Dương giới thiệu với các bạn có tên là Memories of a Lost World, tạm dịch là những ký ức về một thế giới đã mất. Tác giả của quyển sách này là Charlotte Fell và James R. Ryan. Khi mà tìm hiểu về tác giả Charlotte Fell thì Dương cảm thấy rất là thú vị, bởi vì hầu hết các sách bà đã xuất bản là về nghệ thuật và thiết kế. Là một người có xuất thân là học mỹ thuật, bà đã trải qua một quá trình dài học và làm việc ở các mảng khác nhau của lĩnh vực thiết kế. Sau đó thì bà gặp chồng là Peter Fell, cũng là một người am hiểu và say mê nghệ thuật thiết kế, cho nên là hai người rất là tâm đầu ý hợp với nhau và trở thành một bộ đôi xuất bản rất là nhiều sách về design và art. Thậm chí có một giai đoạn là hai người đã cùng là biên tập chính cho mảng sách thiết kế của nhà xuất bản Taschen. Trong khi đó thì đồng tác giả James R. Ryan mình lại không tìm được nhiều thông tin về đời tư lắm, nhưng mình nhận thấy là những quyển sách mà ông đã xuất bản chủ yếu là về lịch sử, đặc biệt là có một số quyển còn là lịch sử về thế giới thông qua nhiếp ảnh. Như vậy thì các bạn có thể thấy là quyển sách này được viết bởi những tác giả có uy tín cả về nghệ thuật lẫn lịch sử. Đây là một quyển sách dày 704 trang ha, có kích thước là khoảng 18cm x 22cm, dày thì khoảng 6cm. Bìa của sách thì là bìa mềm nắp gập và bên trong thì in rất là đẹp. Sách này thì không có nhiều bài viết ở bên trong ha, và có thì những bài viết cũng rất là xúc tích và dễ đọc. Khi mà mới là quyển sách ra thì mình thấy là hơi bị nhiều chữ, nhưng mà xem kỹ lại thì thực ra là cũng chỉ có 2 bài viết của 2 tác giả thôi, nhưng mà bởi vì họ có nhiều cái bản dịch khác nhau, họ có tiếng Anh, tiếng Pháp và tiếng Đức. Quyển sách này thì xuất bản năm 2015, nhưng mà mình mua là khoảng năm 2022, tức là cái đoạn mà vừa mới hết dịch Covid-19 á. Mình còn nhớ là mình mua ở một cái hội sách ở ngoài quận Nhất, và khi đó thì là mình mua sách là sách giá thanh lý là khoảng 500.000, có 500.000 đây nè, tem dán vẫn còn nè. Trong khi đó thì là mình check giá ở trên Amazon cả vào lúc đó và bây giờ thì giá là tầm khoảng 1 triệu. Như vậy là mình đã mua được cái giá quá hời. Thực sự là mua được quyển sách này mình đã rất là hài lòng. Từ khi mua đến giờ thì cũng chưa chắc là mình đã xem hết, bởi vì là nó quá dày, nó quá nhiều nội dung. Nếu mà xem theo thứ tự từ đầu đến cuối thì cũng rất là ngán, cho nên là thường là mình sẽ lật ngẫu nhiên mình xem, hoặc là mình lật theo những cái chương như là Southeast Asia hay là gì đó, thì mình xem như vậy là những lúc thư thả thôi. Cái quyển này các bạn có thể sưu tầm ha, làm quyển table book là trưng trên bàn nhìn cũng rất là ok. Mình biết là có những bạn rất là nóng lòng muốn xem bên trong quyển sách này, do đó bây giờ thì mình sẽ làm phần flip through, tức là sẽ lật nhanh ra quyển sách này cho các bạn xem, và sau đó nếu mà các bạn vẫn còn hứng thú thì các bạn có thể xem tiếp phần review của mình về nội dung bên trong nha.
Như các bạn thấy ha, ở đây tên của quyển sách nè là Memories of a Lost World. Cái khúc này thì dễ dịch rồi, những ký ức về một thế giới đã mất. Nhưng mà còn cái phần mà Travel Through the Magic Lantern thì để dịch ra tiếng Việt mình hơi cấn cấn, bởi vì Magic Lantern mà dịch nghĩa đen ra có nghĩa là lồng đèn ma thuật. Vậy thì nó là cái gì? Thì theo mình tìm hiểu là Magic Lantern nó chính là những cái máy chiếu hình, những cái máy chiếu bóng thời xưa, và nó là tiền thân của cái projector chiếu phim ngày nay. Bởi vậy cho nên là khi mà review về quyển sách này thì mình muốn dành một ít thời gian để nói về cái Magic Lantern, bởi vì nó là cái tinh thần mà xuyên suốt qua tất cả những cái hình ảnh mà chúng ta sẽ thấy ở trong quyển sách này. Đầu tiên thì hãy nói về cái máy chiếu bóng này ha. Thì nó ra đời đâu đó vào khoảng thế kỷ 17, và trong cái giai đoạn thế kỷ 17-18 thì người ta còn dùng nến hoặc là đèn dầu để chiếu những cái hình vẽ tay trên những cái tấm kính. Thì những cái tấm kính này hồi xưa đã gọi là slide rồi, nó là ông tổ của slide PowerPoint bây giờ đó các bạn. Những cái buổi trình chiếu này á, người ta thường những cái tổ chức có bán vé, rồi có khán giả, có một cái người đứng chiếu, thì cái người này cũng như là nghệ sĩ trình diễn luôn á nha. Những cái show này thì họ sẽ đi khắp nơi, mỗi nơi họ dừng lại họ kiếm một cái địa điểm rồi họ lại tổ chức chiêu mộ khán giả đến xem. Thì các bạn cũng hiểu mà thời xưa người ta đâu có nhiều cái hình thức giải trí đâu, cho nên khi mà cái hình thức chiếu bóng này ra đời thì đối với người ta cũng là một cái gì đó là rất là mới lạ. Ngoài ra thì cũng là một cái nội dung mà họ sẽ chiếu cũng rất là thu hút khán giả thời đó. Đến thế kỷ 19 á, thì đã có hai cái phát minh đã đưa cái hình thức chiếu bóng này phát triển lên cái đỉnh cao của nó. Thì đầu tiên đó là nhờ công nghệ mà người ta đã phát minh ra được những cái loại đèn chiếu có công suất lớn hơn. Thì nhờ những cái loại đèn chiếu này mà có thể chiếu được hình ảnh lớn hơn và có chất lượng tốt hơn. Từ đó thì người ta có thể chiếu được ở những nơi những cái không gian rộng lớn hơn và bán vé được cho nhiều khán giả hơn. Ngoài ra thì cũng nhờ cái công nghệ chiếu mới á, nó an toàn hơn so với trước là xài đèn dầu hay gì đó. Thì bây giờ thì không nhất thiết người ta chỉ chiếu ở trong rạp trình chiếu nữa, mà có thể tổ chức những cái buổi chiếu ở trong trường học, ở trong nhà thờ, và thậm chí là những cái gia đình có điều kiện họ có thể tổ chức chiếu ngay ở nhà của họ nữa. Đến đây thì mình cũng lưu ý các bạn ha, nếu mà bây giờ các bạn có mua các cái máy chiếu để chiếu phim ở nhà coi á, thì các bạn chủ yếu là nên quan tâm vào cái công suất của cái đèn chiếu. Thì công suất có đèn chiếu càng lớn, độ sáng càng lớn thì cho phép chiếu được hình ảnh càng sáng càng tốt. Cái phát minh thứ hai đóng góp cho sự phát triển của cái hình thức chiếu bóng này đó chính là nhiếp ảnh. Thì như các bạn thấy hồi đầu mình có nói là ban đầu là những cái hình chiếu này là người ta sử dụng hình thức vẽ tay. Thì sau đó người ta khi mà nhiếp ảnh phát triển đến một cái mức nào đó thì người ta mới đưa vào cái hình thức chiếu bóng này được. Thì thực ra là máy ảnh đã có trước một cái giai đoạn là mình không biết là có trước bao lâu so với việc ra đời của cái máy chiếu bóng này. Nhưng mà ban đầu thì ảnh được gọi là những cái tấm âm bản, đó là những cái tấm thiết. Thì như các bạn biết là tấm thiết thì nó đục, đâu có chiếu ánh sáng xuyên qua được đâu, cho nên khi đó người ta chưa có đưa hình ảnh chụp vào trong hình thức chiếu bóng. Và khi mà đến một cái lúc mà người ta phát minh ra được cái công nghệ mà chuyển ảnh âm bản thành ảnh dương bản lên trên những cái tấm kính á, thì khi đó thì có thể chiếu ánh sáng xuyên qua được, và người ta mới bắt đầu sử dụng ảnh chụp vào trong nghệ thuật chiếu bóng. Mình cũng nói thêm là thời kỳ này á, là thực ra là ảnh chụp chưa có màu như các bạn. Do đó là những cái ảnh mà các bạn xem trong cuốn sách này mà các bạn thấy có màu á, thì thực ra là người ta chụp xong rồi về người ta tô màu bằng tay lên những cái hình đó để người ta chiếu á. Các bạn thấy thời nay thì lên YouTube có travel vloggers đúng không? Thì trong đó travel là du lịch, V là video và log là ghi nhận lại. Thì những cái người này họ sẽ đến nhiều nơi, đến những vùng đất khác nhau, họ quay video lại, sau đó họ về họ biên tập lại thành những cái video và họ sẽ chiếu lên, chia sẻ cho mọi người cùng xem. Thế thì thực ra là những cái hoạt động như là đi du lịch, rồi ghi nhận lại hình ảnh rồi về chia sẻ cho người khác xem là nó đã có từ rất là lâu rồi. Đặc biệt là vào thế kỷ 19 khi mà cái hình thức chiếu bóng này đang rất là thịnh hành. Đã có những người chuyên nghiệp nha, đi du lịch rồi khám phá ở những vùng đất mà càng ít người đến, rồi càng chưa có nhiều người đến càng tốt á, thì sau đó họ sẽ chụp ảnh lại bằng những cái máy ảnh khổ lớn, rồi họ sẽ tạo ra những cái tấm kiến, họ sẽ có những cái tấm ảnh ở trên kiến, rồi về họ biên tập nha, có biên tập hẳn hoi những cái tấm kiến này, tấm slide đó thành một cái kịch bản nào đó, rồi họ sẽ tổ chức những cái buổi chiếu có bán vé cho công chúng vào xem.
Các bạn lưu ý là vào thế kỷ 19 á, thì chưa có tivi ha, và giao thông thì cũng chưa có phát triển, cho nên là đại đa số người dân ở châu Âu vào lúc đó họ cũng không có biết là châu Á, châu Phi rồi thậm chí là Úc thì nhìn nó như thế nào, người dân ở đó ra làm sao, cây cỏ như thế nào, mọi thứ. Thì thành ra là những cái buổi trình chiếu như vậy á, đem những cái hình ảnh khắp nơi trên thế giới về là những cái buổi mà bán vé rất là được công chúng rất là yêu thích. Bên cạnh cái giá trị về giải trí á, thì thực ra cái giá trị cốt lõi của cái hình thức chiếu bóng này á, là giá trị về thông tin. Chính vì vậy mà nó còn được sử dụng nhiều ở trong kinh tế và cả giáo dục nữa. Theo mình đọc từ những cái bài viết ở trong quyển sách này ha, thì thời đó những cái nhà tư bản á, khi mà họ đến những cái nước thuộc địa rồi họ muốn đầu tư, họ muốn kêu gọi đầu tư làm ăn từ phía mẫu quốc, thì họ sẽ cần phải có những cái buổi trình chiếu những cái hình ảnh ở thuộc địa để mà họ cho những cái người mà có tiền ở mẫu quốc thấy là ở đó có như vậy nè, thì họ sẽ bỏ tiền ra đầu tư ha. Còn về phía giáo dục thì các bạn hình dung coi thời đó không có nhiều cách để tiếp cận những thông tin, thì những cái hình ảnh về những vùng đất mới lạ, những sinh vật mới lạ đương nhiên là rất hấp dẫn đối với ngành giáo dục rồi. Như vậy các bạn cũng đã hình dung ra được phần nào những cái tấm ảnh ở trong quyển sách Memories of a Lost World này đã được sinh ra như thế nào và với mục đích gì. Với những cái mục đích cụ thể đó, cho nên là theo mình những cái tấm ảnh trong quyển sách này nó có chất lượng và độ chắt lọc khá là cao. Khi mà xem quyển sách này thì mình để ý là có những cái hình ảnh có tính sắp đặt rất là cao, nhưng mà cũng có những cái ảnh rất là tự nhiên. Thì khi mình đọc những cái bài viết ở đầu quyển sách nó có giải thích cái lý do ha. Những cái lý do đó thực ra cũng rất là thực dụng. Nhìn chung thì ảnh trong quyển sách vẫn mang giá trị thông tin là chính. Nó khác với nhiếp ảnh hiện đại là cho phép người ta dùng hình ảnh để biểu cảm. Khi mà các bạn xem quyển sách này, các bạn sẽ thấy hình ảnh được phân bố thành các chương theo vị trí địa lý của các nơi trên thế giới. Và trong mỗi chương thì hình ảnh sẽ được sắp xếp theo thứ tự thời gian. Quãng thời gian mà trong quyển sách này nó sẽ trải dài từ thập niên cuối thế kỷ 19 đến thập niên đầu thế kỷ 20. Đó cũng là lúc mà cái hình thức chiếu bóng này nó mất hẳn cái vị trí của nó để nhường chỗ cho điện ảnh và nhiếp ảnh hiện đại. Mình rất là tâm đắc với tấm ảnh cuối cùng trong quyển sách này. Đó là tấm chân dung của một người Eskimo. Thì đối với mình, người Eskimo là một tộc người xa lạ và giống như là họ sống trong một thế giới riêng của họ, tách biệt với phần còn lại của thế giới rồi đó. Thì mình có cảm giác khi mà xem tấm ảnh này là dù nó được chụp vào năm 1915 hay là năm 2025 thì nó cũng không khác nhau là mấy. Như vậy thì Dương vẫn khẳng định quyển sách này là một quyển sách rất là đáng mua. Các bạn có thể dùng nó làm một quyển sách table book để lâu lâu lật ra xem chơi thôi. Hoặc là các bạn có thể lưu giữ như một tư liệu lịch sử, hoặc là sử dụng nó như một nguồn cảm hứng cho nhiếp ảnh. Nếu các bạn mà có điều kiện sưu tập theo quyển sách này thì các bạn nhớ chịu khó dành chút thời gian để đọc 2 cái bài viết ở đầu quyển sách. Nó sẽ giúp các bạn thấm quyển sách này hơn. Và cuối cùng, cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu như các bạn có quyển artbook nào hay và đẹp muốn mình review, các bạn có thể gửi cho mình. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.